bay cho anh đi luôn mày cho nó cái lẩu pin luôn này. anh ăn ô chỉ đi ô trước này nè Sữa đây nha tặng kia nó trong ngày này nhâm tự mà phải chụp bay cho anh làm một đồm lỗ khăn mình tên phải chụp bao giờ á nhâm vô viên mỏng bớt nhâm chúng mới năng từ thấy có còn ta hà lấy nắng chọc đan thôi chúng mới nhâm tặng kia từ bóng lái nhâm lên phải chụp này sạch sẵn bừng nó nhâm chập đam là ngà phải chú đã phải chụp bay choát cho môi năng cường bao dương chú phải chụp bao dương ăn cho anh ấy nhâm răng đi làm trăm này không tăng chết tầm tiếp nhâm chập đam bốc bay chú âm bál tầm tết nhâm chập đam bông cho thầy có cống thì bông lái nhâm đặt tôm xôi cho mình một tê tôm đi châu sánh mà tết này tôm bao giờ ăn một lối nhâm làm sai súp chớ
cò xó tòm tiếp nhâm đã tạc trấy tạc rồi má ôi ta thấy có con bao dương ạ tụi nó cho nhắm khăn bên tên quá á lại nếu nhâm chập đâm một bông sẽ trước tại thử bao giờ mang kem lố á nhưng sang vì lái ôi làm kem lố mình tên nó á ôi phải chụp vô làm sôi fry món á và chụp bông bông rồi bây giờ mang rồi hai ta nhâm chúng mình nhâm từng ngọt ní ôi nè chắc thấy có con bao giờ ngạ lăng từ nón khăn mình tên món á ngon không mình tên ok, cho nên là tặng ngọc kia, bye bye.